Nếu như đây là lần đầu tiên mọi người đến với kênh của mình thì welcome, mình là Anna và đây là chiếc background quen thuộc của mình. It's Anna Trang. Hiện tại mình đang là du học sinh lớp 12 tại một trường trung học tại Mỹ và mình qua Mỹ đã được 2 năm. Để có thể hòa nhập với cuộc sống bên này và cũng như rằng là bắt kịp chương trình học thì tiếng Anh là một phần không thể nào mà thiếu được. Khi mà mình qua Mỹ mình du học á, thì mình nhận rằng là cái việc mà mình phải sử dụng đúng ngữ pháp trong mẫu câu hàng ngày nó không có thật sự quan trọng. Tuy nhiên nếu như mọi người muốn diễn đạt trọn vẹn cái ý câu của mình, chúng ta cần phải có vốn từ. Mọi người cứ nghĩ rằng là trời ơi, nhỏ này nó đi du học cho nên nó nói tiếng Anh giỏi là đúng rồi chứ nói cái gì nữa. Không phải đâu mọi người ạ. Trước khi mà mình có thể nói tiếng Anh được như bây giờ và có thể hiểu được mọi người đang nói cái gì, mình thật sự đã có một khoảng thời gian rất là chật vật với việc học tiếng Anh, đặc biệt là việc học thuộc từ vựng. Ngoài những cái kỹ năng chính nghe nói đọc viết ra thì một trong những cái điều mà ám ảnh mình nhất mỗi khi mình phải bước tới lớp học tiếng Anh đó là sợ cô giáo kiểm tra từ mới. Thật sự là mình rất là vật vã luôn á, kiểu mình bơi ở trong cái đống từ vựng luôn vì mình không thể nào mình học thuộc nổi. Và kể cả khi mà mình đã học thuộc rồi nha, mình nghĩ chắc cỡ buổi sáng mình học thì buổi tối là mình quên mất tiêu rồi. Mình đã học từ vựng bằng cách mỗi từ mình sẽ chép đi chép lại 3 tới 4 dòng. Tuy nhiên là khi mà càng học lên cao và càng học những cái từ mà dần nó trở nên dài hơn, nó trở nên khó hơn, cái việc mà ghi chép như vậy nó thật sự khiến mình rất là dễ nản và cũng như nó rất là đớ tay luôn á. Và dần dần thì cái việc chép từ vựng nó đã không còn hiệu quả đối với mình nữa, mà thay vào đó mình lại cảm thấy rất là mệt, rất là chán và không có thể nào mà tập trung được. Rồi mình biết đến phương pháp học với flashcard. Mình cũng mong me sắm cho bản thân một bộ. Thời gian đầu thì cũng hí hửng học dữ lắm. Nhưng mà cuối cùng thì cũng chỉ được một thời gian thôi. Cách này nó khá là cồng kềnh khi mà lúc nào mọi người đi mọi người cũng phải xách theo cái flashcard như này. Nhưng mà mình đâu có thể bỏ cuộc được. Từ vựng là một cái vốn rất là quan trọng, rất là cần thiết trong cái việc sử dụng tiếng Anh hàng ngày. Cho nên là mình đã lên YouTube và tìm một vài tip học từ vựng hiệu quả, mẹo học các kiểu. Và rồi thì mình tìm ra được một cách mà mình cảm thấy hứng thú, đó là xem phim với phụ đề tiếng Anh. Mình lại chuyển cách học, mình nghe podcast bằng tiếng Anh nè, rồi mình xem phim, mình xem vlog bằng tiếng Anh các kiểu. Nhưng mà được môn có một thời gian chứ mấy rồi, chứ bắt đầu mình cũng thấy chán. Trong một cái video thì đã đến tận 60-70% là mình đã không có hiểu cái gì họ đang nói cái gì rồi. Mình cứ xem một chập cái là bấm dừng, cái rồi search translate từ, cái rồi cái nốt từ, cái rồi cứ xem tiếp rồi cứ bấm dừng. Và chắc chắn rằng là một vài bạn sẽ gặp trường hợp tương tự y hệt mình. Đó chính là lý do mà mình đã có video ngày hôm nay để mà chia sẻ với mọi người những cái cách mà mình đã phải tìm kiếm các kiểu con đà điệu để mà lục ra được 5 cách hiệu quả nhất để học tiếng Anh. Mọi người hãy đặt cho mình mục tiêu về số lượng từ mà mình muốn nạp cũng như cái chủ đề mà mình muốn học mỗi ngày. Sau đó thì mọi người sẽ tăng cái số lượng từ mà mình muốn học lên theo thời gian. Bởi vì đối với mình đó thì cái gì cũng cần phải có mục tiêu để phấn đấu hết, để mà có thể tạo cho bản thân một cái không khí nhẹ nhàng hơn, tiếp cận với từ vựng hiệu quả hơn. Ngày đầu tiên có thể học 5 từ thôi chẳng hạn. Ngày tiếp theo thì mọi người có thể học thêm 5 từ mới. Cùng lúc đó thì sẽ ôn lại 5 từ cũ. Mình cứ đặt mục tiêu từ từ nhẹ nhàng trước, bởi vì chúng ta sẽ theo cái khuynh hướng chậm mà chắc. Số lượng từ mọi người nạp vô hàng ngày nó không có nhiều, tuy nhiên nó sẽ hiệu quả bởi vì mọi người ít từ để nhớ mà mọi người sẽ nhớ lâu hơn. Nhưng mà mọi người cảm thấy một ngày học 5 từ trừ nó easy với ta quá rồi, thì bây giờ mọi người bắt đầu nâng lên 10 từ. Một ngày mọi người học 10 từ mới cũng như là mọi người ôn lại 10 từ cũ, là coi như trong tay mọi người có 20 từ rồi. Cứ thế thì mọi người cứ nâng cái mục tiêu về cái số lượng từ mà mình muốn học lên theo thời gian. Khi nào mọi người cảm thấy đủ tự tin để mà có thể nói rằng là 10 từ mới với ta hả, easy, dễ như trở bàn tay, thì bắt đầu mình sẽ nâng cấp của mình lên. Ai mà không muốn level up cái khả năng của bản thân mình, đúng không nè? Mà số lượng thì nó sẽ phải đi đôi với chất lượng. Nếu như mọi người học nhiều nhưng mà mọi người học kiểu nó lộn xộn, kiểu từ này của cái chủ đề này với cái từ nọ của cái chủ đề nọ, thì nó sẽ khó nhớ hơn so với cái việc là mọi người học từ theo chủ đề. Đặc biệt là bằng cách mà mọi người học từ vựng theo chủ đề á, mọi người có thể ưu tiên những cái chủ đề mà bản thân mình thích thú lên hàng đầu, để mà khi mà mọi người thật sự cảm thấy hứng thú với cái chủ đề mà mình học á, thì cái hiệu quả mà mọi người ghi nhớ vào trong đầu nó sẽ cao hơn. Cái chủ đề đầu tiên mà mình sẽ học nếu như mà mình phải bắt đầu lại việc học tiếng Anh của mình á, chắc chắn sẽ là food and everything related to cuisine. Bởi vì bây giờ nếu mà mọi người kêu mình ngồi đây và nói chuyện với mọi người về ẩm thực á, mình chấp nhận dành hết cả một ngày để nói chuyện với mọi người về đồ ăn nha. Bên cạnh đó mình thấy rằng là cái cách mà chúng ta học theo chủ đề á, mọi người có thể tự xây dựng cho mình một cái bối cảnh trong đầu, áp dụng những cái từ mình học vào trong cái câu chuyện. Chẳng hạn như là mình nói về food thì mình có thể áp dụng những cái từ đó để mà diễn tả lại ngày hôm nay mình đã ăn những gì, món đó như thế nào, ra sao, bla bla bla.
Hồi xưa khi mà cái thời gian mà mình học tiếng Anh, học từ vựng bằng cách mình xem video đồ á, mình cứ phải dừng cái vlog của mình lại rồi cái mình phải translate cái từ ra rồi mình tua tiếp. Khi mà mình đi du học ở Mỹ á, thì mọi người biết rằng là làm sao mà Chúc mày nói cái gì để tao translate lại, tại vì tao không có biết mày muốn nói cái gì hết. có rất là nhiều ngữ cảnh mà mình buộc phải nghe, sau đó đoán được là ồ thì nó đang hỏi mình về cái đó hả ta. Dựa vào cái bối cảnh, cái ngữ cảnh của câu nói, mọi người sẽ tưởng tượng cái gì cũng được, nhưng mà phải là come up với cái ý tưởng của mọi người rằng là ok, mình đoán rằng là trong cái ngữ cảnh như thế này thì cái câu hội thoại này, cái từ này nó có nghĩa là, phải tự mọi người đoán ra. Khi mà chính mọi người đoán ra được cái ý nghĩa của nó, mọi người chắc chắn là sẽ nhớ lâu hơn. Mọi người hãy cố gắng sử dụng từ ngữ của bản thân, sử dụng cách hiểu của bản thân, giải thích thử cái từ mà mình muốn biết cái nghĩa nó là gì. Để khi mà trình độ mọi người đã bắt đầu xịn sò hơn rồi thì mình nghĩ là mọi người có thể level up cái skill của bản thân lên một chút bằng cách là mọi người sẽ học luôn cả những cái từ mà nó gần nghĩa hoặc là cùng nghĩa với cái từ mà mình đang học. Mình rất là hay xem những cái daily vlog của các anh chị YouTuber. Khi mà mình biết được cái nghĩa của từ daily có nghĩa là gì rồi á, thì bắt đầu mình sẽ coi qua những cái từ gần nghĩa cùng nghĩa với nó là routine, habit. Bằng cách này á, mọi người có thể học 1 nhưng mà được 10. Mọi người học có 1 từ thôi nhưng mà từ đó mọi người lại biết thêm cỡ 2, 3, 4 từ nữa, giúp cho mình dễ dàng đi vào trong đầu của mình hơn, ăn sâu vào trong cái trí nhớ của mình hơn. Theo như mình đã tìm hiểu được ở trên mạng á, thì đây chính là một trong những cách học hiệu quả nhất mọi thời đại. Một nhà tâm lý học đã chỉ ra được rằng là con người chúng ta bắt đầu quên đi kiến thức học của mình theo thời gian. Ngay tại cái thời điểm vừa mới học xong, mọi người có thể ghi nhớ hoàn toàn 100% chất lượng của bài học. Tuy nhiên thì cỡ một vài ngày sau đó, nếu như mọi người không ôn tập thì bắt đầu lại cảm thấy bắt đầu nhớ quen rồi đó. Mọi người chỉ còn nhớ khoảng 1/2% bài học thôi. Và cỡ sau 1 tuần khi mà mọi người nạp những cái kiến thức mới vào, mà mọi người để qua một bên những cái kiến thức cũ, thì mọi người chỉ còn có thể nhớ được cỡ khoảng 10%. Giống như cái tên của nó, Spaced Repetition, có nghĩa là phương pháp học ngắt quãng, giúp cho người học ghi nhớ thông tin học một cách lâu hơn, hiệu quả hơn rất là nhiều. Có nghĩa rằng là chúng ta sẽ ghi nhớ những cái kiến thức đó ngay trước cái thời điểm mà chúng ta chuẩn bị quên đi chính những cái kiến thức đó. Và đây là biểu đồ của phương pháp để mọi người có thể tham khảo. Con bé này nó nói nghe thì có lý đó, nhưng mà làm sao để mà mình có thể biết được rằng là khi nào thì mình chuẩn bị quên đi kiến thức của mình. Yên tâm, mình đã tìm ra được bí quyết cho mọi người. Chiếc áo mà mình chuẩn bị giới thiệu cho mọi người có tên là Mochi Mochi. Mochi Mochi là một chiếc áo sử dụng phương pháp chính Spaced Repetition, giúp cho mọi người ghi nhớ được tới tận 1000 từ trong vòng 1 tháng thôi. Mọi người có thể trực tiếp download app Mochi Mochi trên App Store hoặc là Google Play nha. Mình rất là thích những thứ đáng yêu, cho nên là mình rất ấn tượng với bạn linh vật của Mochi Mochi cùng với nhạc giao diện rất dễ thương. Mochi Mochi có đa dạng các khóa học từ IELTS, TOEFL, tiếng Anh dành cho các bạn học sinh, và kể cả phụ huynh cũng có thể học tiếng Anh cùng với Mochi Mochi nữa. Một trong những điều mà tạo nên điểm nhấn cho Mochi Mochi đó chính là tính năng thời điểm vàng. Như mình đã nói ở trên, nếu chỉ ứng dụng phương pháp Spaced Repetition một cách truyền thống thì chúng mình chắc chắn sẽ cảm thấy rất là khó để duy trì được thói quen này. Vì vậy, mình tin Mochi Mochi sẽ là sự lựa chọn tốt nhất, bởi tính năng làm nên thương hiệu của Mochi Mochi chính là tính toán và nhắc nhở bạn ôn bài vào đúng thời điểm vàng. Sau khi học xong từ mới thì Mochi Mochi sẽ sử dụng thuật toán để tính chính xác thời điểm vàng bằng đồng hồ đếm ngược. Cứ đến thời điểm vàng thì Mochi Mochi sẽ gửi thông báo tới điện thoại của chúng ta. Chính vì vậy mà mọi người sẽ không lo rằng mình sẽ quên đi việc học từ mới nha. Mochi Mochi còn giúp chúng mình phân loại từ vựng theo mức độ ghi nhớ, từ mức 1 là chưa nhớ cho đến mức 5 là rất nhớ. Với 5 cấp độ ghi nhớ thì màn hình sẽ hiện lên 5 cột tương ứng. Khi bạn làm bài và ôn tập theo nhắc nhở của app mỗi ngày, các từ vựng mà bạn học được sẽ dần di chuyển từ cột 1 sang cột 2, rồi từ cột 2 sang cột 3, 3 sang 4 cho đến cột 5, có nghĩa là bạn đã rất nhớ từ đó và có thể sẵn sàng để sử dụng nó trong giao tiếp hàng ngày. Cool down. Cool down. Cool down. She's very angry. Give her some time to cool down. Nếu như mọi người lo rằng mình dễ Cool não down. thì đừng lo, bởi vì các bài tập của Mochi Mochi cũng được thiết kế rất đa dạng và hình ảnh bắt mắt. Chúng ta sẽ học down. từ vựng qua những bộ flashcard với màu sắc tươi sáng, Cool dễ down. thương, hiển thị đầy đủ bản tiếng Anh và cả tiếng Việt. Yên tâm rằng là các phiên âm và phát âm cũng rất là rõ ràng nha. Đồng thời đi kèm còn có các dạng bài tập như điền chữ còn thiếu, hoàn thành câu Cool hay là down. chọn nghĩa của từ. Ngoài ra, Mochi Dictionary cũng là một tiện ích rất là hay ho mà mọi người nên biết. Chỉ cần truy cập vào Chrome Web Store, tìm Mochi Dictionary và cài đặt là chúng ta đã có thể tra cứu tại chỗ và lưu về hơn 60.000 từ vựng theo nhu cầu. Nhờ đó mà mọi người có thể học tiếng Anh mọi lúc mọi nơi, từ lúc lướt web, Relevant. xem YouTube hay cả chơi Facebook đều được. Ví dụ nha, để mà có thể tự tin đi thi IELTS thì chúng mình cần rất nhiều kiến thức xã hội, và cách mà để có được các kiến thức đó chính là đọc báo và xem video mỗi ngày để cập nhật thông tin. Đối với các bài báo tiếng Anh, chỉ cần nhấn vào từ mà mọi người muốn tra cứu, Mochi Dictionary sẽ hiện đủ nghĩa của từ và câu ứng dụng luôn. Tiện ích này giúp chúng ta tiết kiệm được thời gian tra cứu và cũng như học từ mới nhanh chóng nữa. Ngoài app Mochi Mochi ra, mọi người cũng có thể trải nghiệm việc học tiếng Anh qua web learn.mochidemy.com nữa nha. Và mình sẽ để link ở phía dưới phần mô tả để mọi người có thể dễ dàng tìm kiếm nè.
tại sao mà mình lại sử dụng cái từ đúng cách. Giống như là mình đã kể rằng là ngày xưa thì mình cũng đã từng thử qua cái phương pháp này. Tuy nhiên thì cái việc học từ vựng thông qua cái việc xem phim nó lại không có hiệu quả, bởi vì là mình đã ép bản thân mình phải học thuộc, phải ghi nhớ từng từ vựng một trong đó. Mà trong khi cả một bộ phim thì có bao nhiêu là từ mà mình có thể không biết nghĩa, đúng không nè? Cho đến thời điểm hiện tại, khi mà mình bắt đầu ngẫm nghĩ, mình nhận ra rằng là có lẽ là thời đó mình đã xem video một cách không đúng rồi mọi người ạ. Hồi xưa thì mình không có thích xem phim, nhưng mà mình cứ ép bản thân mình phải xem những cái bộ phim tựa đề Mỹ, phim tiếng Anh. Sau này thì mình đã nhận ra một điều rằng là mọi người có thể xem bất cứ cái gì cũng được, nhưng mà mọi người phải thích, phải hứng thú. Chúng ta phải có hứng thú thì chúng ta mới có thêm cái động lực để học được. Ví dụ như là bản thân mình nha, mình cực kỳ thích xem YouTube luôn, đặc biệt là study vlog hay là daily vlog, what I eat in a week. Và sau đây là những vlogger mà mình cực kỳ thích xem luôn. Đồng thời rằng là cái giọng tiếng Anh của họ rất là tốt, mọi người hoàn toàn có thể luyện cả khả năng nghe của mình nữa. Brianna Wong nè, Jura Jun nè, Daisy nè, hay là Nico Leno nè. Khi xem thì mọi người có thể bật phụ đề tiếng Anh lên, mọi người không cần phải chăm cái mắt vào để mà đọc cái dòng phụ đề đâu, mà mọi người có thể enjoy đến khi nào mà nó có xuất hiện một cái từ mà mọi người thấy từ này nghe nó có vẻ fancy, mọi người có vẻ tò mò. Sau khi xem hết thì mình sẽ tua lại đoạn đó và nốt lại cái từ vựng đó. Và cách cuối cùng để mà mình có thể nâng vốn từ tiếng Anh của mình lên đó chính là nói, giao tiếp càng nhiều càng tốt. Ví dụ như mình có thể làm thử thách 24 giờ nói và toàn tiếng Anh. Đôi lúc mọi người có thể gọi cho bạn và kể chuyện cho nhau nghe bằng tiếng Anh chẳng hạn. Thậm chí đến bây giờ khi mà mọi người coi những chiếc vlog trước của mình nói tiếng Anh mình vẫn rất là vấp, và có những cái phrasal verb, có những cái cụm từ mà mình nói nó không có được đúng nữa kia. Tuy nhiên thì mình vẫn nói nó thôi, bởi vì mình tin rằng là bằng cái cách chúng ta trao đổi, chúng ta nói nhiều, chúng ta giao tiếp nhiều bằng tiếng Anh, vốn từ của mọi người có được, mọi người tích góp được, nó sẽ càng đi lên. Thời gian đầu khi mà mình qua đây mình đâu có dám nói chuyện với tiếng Anh nào, mình cũng chẳng có dám nói chuyện với cả giáo viên của mình luôn, bởi vì mình sợ mình nói ra là nó sẽ sai. Tuy nhiên nếu như mọi người không nói thì mọi người sẽ không bao giờ biết được là mình nói sai hay là nói đúng hết. Cho nên là cứ tự tin và kiên trì với cái việc giao tiếp bằng tiếng Anh hàng ngày. Bằng cách mọi người nói ra, mọi người sẽ ghi nhớ nhiều hơn, cải thiện cái trình độ nói của mình, tăng cái vốn từ vựng của mình lên, cũng như tăng cái sự tự tin của mình lên. Nói đến đây thì mình mới nhớ ra rằng là Mochi đồng thời cũng có một cái group học ở trên Facebook, Mochi Mochi học tiếng Anh. Đây sẽ là nơi mà mọi người đăng những bài post chia sẻ cách học từ vựng nhằm tạo động lực siêu lớn cho chúng ta cùng học tiếng Anh mỗi ngày. Bởi vì chỉ cần lướt Facebook và thấy các bạn học viên khác đăng bài lên là mình chắc chắn sẽ cảm thấy mình cần phải cố gắng nhiều hơn nữa để bằng bè mọi người ạ. Ta-da! Vậy là mình đã chia sẻ hết cho mọi người 5 bí quyết để đời của mình học từ vựng tiếng Anh một cách chill hơn, dễ dàng hơn, học như chơi, không áp lực, no pressure. Mình hy vọng rằng là trong số những cái cách mà mình đã nêu trên có thể giúp cho mọi người kiếm được ít nhất cũng phải một phương pháp để có thể thật sự học từ vựng một cách hiệu quả. Và video tuần này của mình đến đây là hết. Cảm ơn mọi người đã đón xem và cũng như ủng hộ mình, và hãy đợi mình trong video tuần sau nha. Bye bye!